Một buổi chiều mưa, chỉ còn hai người trong căn bếp nhỏ, ánh đèn vàng hắt ra ấm áp. Thím Phương cúi xuống nhặt chiếc chậu rơi, áo hơi ướt ôm sát cơ thể, khiến Nam đứng im, tim đập mạnh. Chạm tay nhau vô tình, nhưng cả hai đều khựng lại. Không ai nói gì, chỉ là một cái chạm, một khoảng cách gần đến nghẹt thở. Thím Phương lùi lại giọng run nhẹ. Nam đừng nhìn thím như vậy. Nam nuốt khan, bước lại gần giọng nghẹn. Con không kiềm được, con thương thím quá. Nam đặt lưng thím Phương xuống sàn. Trong ánh lửa bập bùng chiếu vào hai con người đang bùng cháy, khao khát. Chào mừng bạn đến với chuyện đêm. Chúc quý vị và các bạn nghe chuyện vui vẻ. Những ngày cuối năm, xóm nhỏ ven đê trở nên vắng lặng hơn bao giờ hết. Tiếng gió hun hút lùa qua mái tôn nhà thím Phương nghe đến thắt lòng. Chồng thím, chú Lâm, đi làm công trình tận miền Trung đã gần nửa năm, hứa Tết sẽ về, nhưng năm nào cũng vậy, lời hứa chỉ nằm lại trong mấy cuộc gọi vội vàng giữa giờ nghỉ. Thím Phương năm nay 32, tuổi xuân vừa đủ trải nghiệm, vừa đủ cô đơn. Từ ngày chồng đi xa, căn nhà bỗng trở nên rộng thênh thang, lạnh như bỏ quên hơi người. Và rồi, xuất hiện Nam, cậu hàng xóm mới tròn 19, hiền lành, ít nói, học đại học năm nhất, nhưng cuối tuần lại về quê phụ mẹ làm vườn. Không ai ngờ, những ngày vắng chồng của thím Phương và sự xuất hiện vô tình của thằng cháu hàng xóm mới lớn lại dệt nên một câu chuyện lạ lùng đến vậy. Những ngày đầu mùa mưa, xóm nhỏ yên ắng đến mức chỉ cần tiếng chó sủa từ đầu ngõ cũng vọng xa thêm mấy nhà. Buổi chiều hôm ấy, thím Phương đi chợ về, tay xách hai túi nặng trĩu. Gió bất chợt thổi mạnh khiến tà áo của thím bay sang một bên, vài sợi tóc lòa xòa bết vào trán dưới lớp mồ hôi. Thím thở nhẹ, định kéo bao gạo xuống thì trượt tay. Bao nặng quá, rơi xuống thềm với tiếng thịch làm bụi trắng bốc lên như làn khói mỏng. Ngay lúc ấy, từ bên kia hàng rào Nam ngẩng mặt lên. Cậu đang tưới cây, quần đùi, áo thun, mái tóc còn ướt nước giếng. Chỉ vài giây thôi, nhưng ánh mắt của Nam dính chặt vào dáng người đang loay hoay của thím Phương. Không phải vì sự hấp dẫn, mà vì trông thím mệt và lúng túng quá. Nam buông vòi nước, chạy sang. Thím để con giúp. Chỉ một câu nói giản dị, nhưng thím Phương lại nghe mà lòng mềm hẳn. Không hiểu sao cái giọng ấy, trong, chân thật, không giả lả, lại khiến người phụ nữ hơn 30 cảm thấy như vừa được ai đó chạm nhẹ vào góc yếu ớt nhất trong tim. Nam cúi xuống, hai tay ôm trọn bao gạo. Bờ vai cậu căng lên, dễ thấy rõ sự khỏe khoắn của một chàng trai đang lớn. Thím đứng bên cạnh, bất giác quan sát lâu hơn bình thường. Cậu bé hay chạy lon ton hồi nhỏ giờ cao hơn thím cả cái đầu, rắn giỏi, lại có chút ngại ngùng khi đối diện phụ nữ. Khi Nam nhấc bao gạo lên, tay thím vô tình chạm vào tay cậu. Chỉ một tích tắc. Nhưng cả hai đều giật mình. Nam cúi đầu thật nhanh, tay đỏ lên như bị ai bắt gặp làm điều gì sai. Còn thím thì tim đập lệch một nhịp, cảm giác rất lạ, rất lâu rồi thím mới ngượng đến như vậy trước một người khác giới. Con khỏe thật, thím buột miệng nói, rồi nhận ra câu ấy nghe có gì đó riêng tư quá, vội quay đi. Nam cười nhỏ, gãi đầu. Dạ, chắc tại con hay phụ mẹ. Câu trả lời quê mùa nhưng thật lòng khiến thím bật cười. Nụ cười ấy làm Nam ngây người vài giây. Thím Phương đẹp theo một kiểu dịu dàng mà cậu chưa từng để ý trước đây, làn da trắng, đôi mắt buồn nhưng sâu, và cách thím mỉm cười khiến người nhìn cảm thấy ấm lạ. Sau buổi đó, mỗi lần chạm mặt đều trở nên khác hẳn. Hôm thì Nam quét sân, thím Phương đi ngang. Hôm thì thím tưới hoa, Nam dắt xe ra cổng. Không ai nói gì nhiều. Chỉ một câu chào, một ánh mắt lướt qua, nhưng lại để lại một cảm giác lâng lâng khó lý giải. Nam bắt đầu để ý tiếng dép của thím, tiếng khóa cổng, hoặc mùi nước xả vải từ sân nhà thím bay sang mỗi chiều. Còn thím Phương, mỗi khi nghe tiếng chân ai đó chạy ngoài ngõ, trái tim lại lỡ một nhịp, rồi mới nhận ra, chắc Nam lại đi học về. Không phải tình yêu, không phải ham muốn. Chỉ là thứ gì đó rất mới, rất nhẹ, nhưng đủ để cả hai bắt đầu nghĩ về nhau nhiều hơn. Và chính những rung động đầu tiên ấy đã mở ra câu chuyện dài đầy giằng xé và ấm nóng sau này. Từ sau lần Nam giúp nâng bao gạo, giữa hai người hình như có sợi dây vô hình nào đó cứ kéo nhẹ, không mạnh, nhưng đủ để cả hai luôn để ý đến sự xuất hiện của đối phương. Và rồi, có những buổi chiều, Nam không biết rằng mình đang bước vào một thử thách khó chịu nhất của tuổi mới lớn, đối diện vẻ đẹp đàn bà của thím Phương, vô tình mà đốt nóng cả không gian xóm nhỏ. Hôm ấy trời oi ả, thím Phương mặc chiếc áo thun ôm sát. Nắng hắt vào sân làm không khí như dính lại trên da. Thím Phương đang phơi đồ, mặc chiếc áo thun mỏng bó sát cơ thể, bên dưới là chiếc quần lửng thoải mái. Áo ôm lấy sáng người mềm mại,
đầy đặn của tuổi 30, vừa đủ gợi, vừa đủ chín, lại vừa đủ, khiến Nam nghẹn lời. Nam đi ngang, định chào bình thường như mọi ngày, nhưng khi ánh mắt vô tình lướt qua đường cong cơ thể thím, cậu khựng lại nửa giây. Tai lại đỏ bừng, mặt cúi xuống, đi thật nhanh như sợ người ta đoán được trong đầu mình đang rối bời thế nào. Thím Phương quay lại, chỉ kịp thấy bóng lưng cậu. Thím khẽ cười, một nụ cười rất nhẹ, rất đàn bà, rất hiểu chuyện. Thằng nhỏ này, sao dạo này cứ lúng túng mỗi khi gặp mình vậy? Nhưng ngay sau nụ cười ấy, tim thím lại đập khẽ một nhịp, không hiểu vì lý do gì. Một buổi sáng khác, chiếc váy hoa mỏng, gió lại thổi mạnh hơn bình thường. Hôm đó, thím Phương mặc chiếc váy hoa ngang gối. Chỉ là váy mặc ở nhà thôi, mềm mại, mỏng nhẹ, khoe bờ vai trắng và cái eo thon lạ thường so với một người phụ nữ đã có chồng. Thím cúi xuống quét dần tà váy hơi nghiêng. Thím đập thảm vai rôn nhẹ theo từng nhịp. Mùi nước hoa dịu thoảng bay theo gió. Năm từ xa chạy xe vào nhà. Nhìn thấy cảnh ấy, cậu thắng xe gấp đến mức bánh kêu kít một cái. Thím quay đầu lại. Nam, vì mà thắng mạnh vậy, té giờ. Nam lúng túng đến mức chẳng biết để tay ở đâu, chỉ biết gãi đầu. Dạ, con thắng hơi gấp. Thím cười mắt liếc nhẹ qua cậu. Thấy thím quét sân làm con giật mình hả? Cách thím hỏi nhẹ nhàng nhưng nghe lại, giống như thím đang trêu. Nam nuốt khan một cái. Không khí bỗng nóng hơn trời nắng buổi trưa. Chiều hôm ấy, thím làm rơi cái muỗng khi đang nhặt rau ngoài hiên. Nam đi ngang đúng lúc thím cúi xuống nhặt. Một động tác bình thường thôi, nhưng chiếc áo mỏng, mái tóc buộc hờ và dáng người phụ nữ 32 tuổi ấy tạo nên một khoảnh khắc mà Nam chỉ dám nhìn thoáng rồi lập tức quay đi như bị phỏng. Nhưng cái thoáng nhìn đó đủ khiến tim cậu đập loạn cả buổi chiều. Thím đứng lên hỏi ngay. Con lại đỏ mặt nữa kìa. Nam suýt đánh rơi cả lon nước trên tay. Thím nhìn cậu, ánh mắt nửa đùa nửa như đọc được lòng người. Đàn ông mới lớn dễ ngại thật hả? Nam không dám đáp. Chỉ biết cúi đầu, chân đá nhẹ viên sỏi dưới sân. Nhưng khi thím quay lưng đi, cậu lại ngước lên, lén nhìn theo bóng thím, như bị hút vào. Không ai nói gì. Không ai tỏ tình. Không ai cố ý quyến rũ ai. Nhưng sự hiện diện của thím Phương, với vẻ đẹp đàn bà, với nụ cười dịu nhẹ, với chiếc áo mỏng, với dáng vẻ cô đơn, đã khiến trái tim một cậu trai 19 tuổi rung mạnh hơn bất kỳ điều gì trước đó. Còn thím Phương, mỗi lần thấy Nam lúng túng tránh ánh mắt mình, trong lòng lại dấy lên một cảm giác khó nói thành lời. Lâu lắm rồi mới có người nhìn mình bằng ánh mắt ấy. Và chính từ những khoảnh khắc nóng ấm vô tình này, câu chuyện giữa họ bắt đầu bước sang những trang đầy căng thẳng, đầy kìm nén và đầy cảm xúc mạnh hơn. Kể từ những ngày thím Phương vô tình ăn mặc quyến rũ, giữa Nam và thím đã có một khoảng không khiến cả hai đều khó thở. Không ai nói ra, cũng không ai dám làm quá mức, nhưng mọi thứ xảy ra tự nhiên như thể số phận đã nhẹ nhàng sắp đặt. Một hôm, thím Phương gọi với Giang. Nam ơi, vòi nước nhà thím bị rỉ, con coi dùng thím được không? Chỉ một câu nhờ vả, nhưng tim cậu đã đập nhanh hơn khi bước vào sân nhà thím nơi mà mỗi đồ vật, mỗi góc nhỏ đều phảng phất mùi đàn bà dịu nhẹ của thím. Thím ngồi thấp xuống cạnh chậu cây, váy hơi xòe, mái tóc buộc cao sau gáy để lộ bờ vai mềm. Nam quỳ xuống chỗ vòi nước, còn thím thì cúi người quan sát. Chỉ cần thím nghiêng nhẹ là mùi hương thoang thoảng phả vào mặt Nam. Khoảng cách gần đến mức Nam nghe rõ tiếng hơi thở của thím nhẹ, đều nhưng lại mang chút bối rối. Lúc Nam dùng lực xoay mạnh, vòi nước bị bật, nước bắn tung tóe lên cả hai. Trời, ướt hết rồi, thím khẽ kêu. Đôi vai thím ướt, chiếc áo mỏng càng ôm vào người rõ hơn. Nam nhìn thấy, rồi lập tức quay đi như thể vừa nhìn phải điều không nên. Thím hơi đỏ mặt, nhẹ nói. Thím xin lỗi, làm phiền con quá. Nam lắc đầu thật nhanh. Không sao thím, con làm được. Cả hai đều biết có gì đó đang thay đổi. Không ai dám thừa nhận, nhưng cả hai đều cảm nhận được sự rung động rõ rệt đang lớn lên từng phút. Một tối trời mưa lớn, xóm bị mất điện. Gió quất vào mái nhà, tiếng mưa rơi tạo thành thứ âm thanh khiến không gian thêm yên ắng. Thím Phương bước sang nhà Nam mượn cây nến. Vừa mở cửa, thím nhìn thấy Nam ngồi trong bóng tối, ánh nến phản chiếu lên gương mặt trẻ, nhưng góc cạnh của cậu. Cậu đứng dậy. Thím sang hả? Thím gật đầu giải thích đôi câu. Nam đưa nến, nhưng thím lại ngần ngại nhìn trời mưa. Ngoài trời gió mạnh quá, thím sợ gió tắt nến mất. Nam hiểu ý liền nói. Thôi, để con cầm dùm thím.
Hai người đi sát nhau dưới mái hiên, Nam che gió để giữ ngọn nến, còn thím đi sát bên cạnh, tay khẽ chạm vào tay cậu mỗi khi gió thổi mạnh. Cảm giác ấy khiến cả hai lặng đi. Khi vào nhà, Nam đặt cây nến xuống bàn. Ánh nến vàng làm khuôn mặt thím hồng lên, đôi mắt long lanh, mái tóc rũ nhẹ hai bên má. Trong khoảnh khắc ấy, Nam bất giác nhìn thím lâu hơn bình thường quá lâu. Thím cũng nhìn lại. Ánh mắt chạm nhau, như có một sợi dây vô hình rung lên. Không phải ham muốn, không phải sai trái, mà là hai tâm hồn cô đơn bất ngờ tìm thấy hơi ấm của nhau. Thím khẽ hỏi, sao con nhìn thím vậy? Nam giật mình, vội quay đi. Dạ, tại thím trông khác hôm nay. Khác là khác sao? Thím mỉm cười nhẹ mà đầy ẩn ý. Nam bối rối. Con không biết, chắc do ánh đèn. Nhưng trong lòng thím, nụ cười ấy đã nở. Đã rất lâu rồi, không ai nhìn thím bằng ánh mắt khiến tim thím mềm lại như vậy. Nam phụ thím xách đồ. Thím cho Nam tô chè ly nước. Nam sửa bóng đèn, sửa ổ khóa. Thím mang ít trái cây sang cho mẹ Nam. Những điều nhỏ nhặt, nhưng cứ thế, họ bước vào cuộc sống của nhau tự nhiên như thở. Có chiều, thím ngồi trước hiên, chống cằm nhìn mây trời. Nam đi ngang, thím cười. Qua đây ngồi chút không? Nam ngồi xuống cạnh thím. Khoảng cách chỉ một gang tay. Gió thổi nhẹ. Và giữa hai người, không còn sự xa cách như trước nữa. Những cuộc trò chuyện ngắn trở thành dài. Những ánh nhìn trộm trở thành ánh mắt trao nhau. Những cái cười bối rối trở thành nụ cười ấm áp. Họ đang tiến gần nhau thật gần. Gần đến mức chỉ cần một sự kiện nhỏ thôi là mối quan hệ sẽ bước sang giai đoạn không còn có thể quay lại. Và sự kiện đó sẽ đến rất sớm. Từ sau buổi tối mất điện, giữa Nam và thím Phương không còn là những cái nhìn vụng trộm hay sự bối rối nữa. Có một thứ gì đó, mềm hơn, gần hơn và cũng liều lĩnh hơn len vào trong từng khoảnh khắc họ ở gần nhau. Không ai nói gì, nhưng cả hai đều biết. Chỉ cần một cái chạm nhẹ, trái tim đã rung như có lửa chạm vào. Một hôm trời lạnh, thím bị đau vai do bê thùng gạo nặng. Nam thấy thím ôm vai liền hỏi. Thím đau hả? Để con xoa dầu giúp. Thím hơi bất ngờ. Nhưng đôi lúc, người đàn bà cô đơn lại rất dễ mềm lòng trước sự quan tâm thật thà. Thím khẽ gật đầu. Nam đứng phía sau thím, tay cầm lọ dầu nhỏ. Chỉ vừa đặt tay lên vai thím, cả hai đã khựng lại. Vai thím mềm, ấm. Tay Nam run run, không dám ấn mạnh. Thím khẽ nói. Con cứ làm đi nhẹ cũng được. Giọng thím nhỏ mỏng nghe như gió thoảng. Nam thoa dầu, bàn tay mạnh mẽ nhưng đầy dè dặt. Một lúc sau, thím khẽ nghiêng đầu dựa nhẹ vào cánh tay Nam, thì thầm. Cảm ơn con, lâu rồi không ai làm vậy cho thím. Khoảnh khắc ấy, Nam không biết nên đáp gì, chỉ biết nhìn mái tóc thím sát ngay trước mặt, tim đập mạnh đến mức tay cậu hơi ấm lên. Không phải ôm, không phải hôn. Nhưng sự gần gũi ấy đủ khiến cả buổi chiều trời như ấm hơn. Một đêm khác, trời bất ngờ mưa lớn. Nam đi ngang nhà thím thì thấy thím đứng nép dưới mái hiên, ôm tay, hơi lạnh run nhẹ. Nam vội đưa áo khoác. Thím lấy mặc tạm. Thím mỉm cười, khoác vào, nhưng gió vẫn mạnh, mưa hắt vào khiến thím tự nhiên đứng sát lại phía Nam. Một lúc sau, thím khẽ hỏi. Con đứng sát chút cho đỡ lạnh được không? Nam không nói, chỉ tiến lên nửa bước. Thím tựa đầu vào vai Nam. Không phải chủ ý quyến rũ, mà là sự mệt mỏi của một người phụ nữ lâu rồi mới có bờ vai để dựa. Nam im lặng, tay không dám đưa ra vì sợ vượt ranh giới. Nhưng thím lại nhẹ nhàng đặt tay lên cánh tay cậu, siết rất nhẹ, rất ấm. Giây phút đó, không ai nói gì. Nhưng không gian như thu lại thành một vòng tròn nhỏ, ôm lấy hai con người đơn độc. Một hôm thím Phương bị trượt chân do sàn ướt. Nam nghe tiếng kêu liền chạy vào. Cậu nắm lấy tay thím kéo dậy. Tay thím nhỏ, mềm, ấm đến mức Nam không dám buông. Thím cũng vậy. Cả hai đứng đối diện nhau, tay nắm tay, hơi thở lẫn vào nhau trong khoảng cách rất gần. Bàn tay thím khẽ siết lại một chút. Nam nhìn thím, đôi mắt đầy cảm xúc mềm mại. Thím khẽ nói. Nam, còn lúc nào cũng có mặt đúng lúc hết hả? Nam chỉ đáp nhẹ. Thím có sao đâu, miễn thím đứng vững là được. Câu nói ấy làm thím xúc động đến mức thím đưa tay còn lại chỉnh lại mái tóc Nam, một cử chỉ rất dịu dàng, rất đàn bà, rất thân mật. Không ồm, không hơn. Nhưng cái chạm nhẹ đó
khiến cả hai như đánh mất mình trong vài giây. Một tối thím bị chóng mặt do thiếu ngủ. Nỗi nhớ chồng xạ, áp lực, sự cô độc lâu ngày khiến thím kiệt sức. Nằm chạy sang khi nghe tiếng kêu nhẹ. Cậu kịp ôm lấy thím khi thím loạng choạng. Thím ngã vào ngực Nam. Hơi thở thím nóng, tim thím đập nhanh. Nam đỡ lấy, tay đặt sau lưng thím để giữ thăng bằng. Cả hai đứng rất lâu như vậy. Thím tựa đầu vào ngực Nam, nhưng lần này không rời ra ngay. Nam cũng không buồn. Chỉ giữ thím thật nhẹ nhưng thật chặt. Thím nói nhỏ giọng run. Nhiều khi, thím chỉ cần ai đó ôm mình một chút thôi. Nam thì thầm. Nếu thím cần, con luôn ở đây. Chỉ vậy thôi. Không vượt giới hạn. Không hành động bốc đồng. Chỉ là hai con người đang tìm một hơi ấm mà họ thiếu quá lâu. Những lần đụng chạm ấy, nhẹ nhưng sâu. Không bừa bãi, không vội vàng. Mà là những cử chỉ âu yếm rất người, rất thật, rất cảm xúc. Từ sau, những lần vô tình âu yếm nhẹ nhàng, cả thím Phương và Nam đều hiểu có một điều gì đó đang lớn lên ngoài sự kiểm soát của họ. Không ai nói ra, nhưng mỗi ánh mắt chào nhau đều mang một lớp cảm xúc dày hơn, sâu hơn, khó giấu hơn. Một chiều mưa lớn, gió lạnh tràn về bất ngờ. Nam chạy sang thím Phương để giúp thu quần áo. Cửa chỉ khép hờ, trong nhà ánh đèn vàng hắt ra ấm áp. Nam gọi. Thím ơi, con vào nghe. Không ai trả lời. Nam bước vào, thấy thím Phương loay hoay với chậu nước bị đổ. Áo thím mưa làm ướt một phần, ôm sát, để lộ những đường cong khiến Nam đỏ mặt ngay lập tức. Thím Phương ngước lên, hơi bất ngờ. Trời Nam hạ mưa quá, thím không nghe con gọi. Nam cúi xuống phụ thím, tay chạm phải tay thím Phương. Chỉ một cái chạm nhẹ, nhưng cả hai đều khựng lại. Không còn là sự vô tình nữa, mà giống như có ai đó đẩy họ lại gần hơn một chút. Gió ngoài trời rít mạnh, cửa sổ bật mở, làm cả hai cùng giật mình. Thím Phương lùi lại, trượt chân. Nam phản xạ đưa tay đỡ lấy thím. Khoảnh khắc ấy, thân thím Phương ngã vào người Nam. Tay Nam giữ eo thím. Khoảng cách giữa hai gương mặt chỉ còn vài phân. Hơi thở của hai người hòa vào nhau ấm, gấp và đầy rung động. Thím Phương vội quay đi, nhưng giọng run nhẹ. Nam đừng nhìn thím như vậy, người ta mà thấy thì khó giải thích lắm. Nam nuốt khan. Con xin lỗi, tại con không kìm được. Thím Phương quay lưng, nhưng bả vai khẽ run. Cảm giác bị Nam giữ lấy khi nãy, khiến tim thím đập nhanh hơn bình thường. Khoảng im lặng kéo dài, chỉ còn tiếng mưa đập vào mái nhà. Rồi bất ngờ, thím Phương nói nhẹ, như trút hết cơn giằng xé trong lòng. Từ hôm bữa đến giờ, thím cũng thấy mình thay đổi. Nhưng Nam còn trẻ, thím lại là người có gia đình, thím sợ không giữ nổi mình. Nam tiến đến gần, không đụng vào thím, chỉ đứng sau lưng. Con không muốn thím khó xử, nhưng con thương thím nhiều hơn thím nghĩ. Thím Phương quay lại, đôi mắt dưng nhẹ, đầy cảm xúc kìm nén. Nam đừng nói vậy, thím yếu lòng lắm. Một giây sau, tiếng điện thoại reo phá vỡ không gian nghẹt thở ấy. Là chồng thím gọi video từ nơi xa. Thím Phương giật mình, lào vội ngấn nước trên mi mắt. Nam lùi về một góc, trái tim đập mạnh như muốn bật ra khỏi lồng ngực. Thím bắt máy, màn hình hiện lên gương mặt chồng thím đang ở công trình. Thím cố giữ vẻ bình thường, nhưng tay vẫn run nhẹ. Nam nhìn cảnh đó, cảm giác trong ngực vừa đau, vừa hụt hẫng. Cúp máy xong, thím Phương ngồi xuống ghế, thở dài như vừa chạy một quãng đường rất dài. Nam hôm nay coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Thím xin con. Nhưng Nam chỉ đứng nhìn, ánh mắt kiên định, không còn né tránh. Con hiểu, nhưng cảm xúc này không phải do một mình con tạo ra. Thím Phương im lặng, không phủ nhận, không trả lời, mà cũng không thoát ra khỏi cảm giác hỗn loạn đang cuộn lên trong lòng. Ngoài trời mưa vẫn nặng hạt. Trong nhà, không khí như đặc quánh lại đầy giằng xé, đầy rung động và đầy những điều chưa thể nói thành lời. Hai người biết, ranh giới đã bị thử thách, và từ đây, mọi thứ sẽ không còn đơn giản nữa. Sau buổi chiều mưa đầy rung động hôm ấy, cả Nam và thím Phương đều cố gắng tránh nhau. Không ai nói ra, nhưng sự im lặng đó lại càng làm mọi thứ trở nên nặng nề và cháy âm ỉ hơn. Thím Phương hạn chế ra ngoài, còn Nam mỗi lần đi ngang sân nhà thím là tim lại đập thình thịch. Có hôm Nam ngồi trước cửa nhà mình, nhìn sang cửa sổ nhà thím đang sáng đèn, trong lòng vừa mong gặp, vừa sợ gặp. Cho đến một buổi tối cuối tuần, nhà mất điện toàn khu. Con hẻm nhỏ tối đen, chỉ còn ánh sáng từ mấy cây nến leo lét. Nam đang định lấy đèn pin thì nghe tiếng thím Phương gọi nhỏ. Nam, qua đây chút được không?
thím sợ tối. Giọng thím run nhẹ, không rõ vì mất điện hay vì điều gì khác. Nam cầm đèn pin sang. Căn nhà thím sáng bằng 2 ngọn nến nhỏ, ánh lửa vàng làm không gian trở nên ấm lạ lùng. Nhưng điều khiến Nam đứng khựng lại chính là gương mặt thím Phương mệt mỏi, suy tư, nhưng đẹp và đầy cảm xúc hơn bao giờ hết. Thím khẽ nói. Từ bữa đó, thím suy nghĩ nhiều. Thím thấy mình không còn bình tĩnh được nữa. Nam đặt đèn xuống, bước lại gần. Con cũng vậy, con nghĩ về thím hoài. Dù con biết không nên. Thím Phương ngồi xuống ghế, cúi đầu. Ánh nến phản chiếu trên bờ vai thím, tạo nên một vẻ đẹp vừa mong manh vừa quyến rũ đến lạ. Nam thím là người có chồng, mà mỗi lần nhìn con, thím lại thấy tim mình loạn hết cả lên. Nam ngồi xuống cạnh thím, chủ động giữ khoảng cách an toàn, nhưng giọng nói thì không còn giữ được sự bình tĩnh. Con không muốn thím khó xử, nhưng thím bảo con đừng cảm nhận thì con không làm được. Thím Phương ngước lên, đôi mắt dưng nhẹ như đang chống lại tất cả cơn sóng cuộn bên trong. Nam, nếu chúng ta cứ tiếp tục thế này, một ngày nào đó thím sợ mình thật sự không giữ được. Nam khẽ thở nhìn sâu vào mắt thím. Khoảnh khắc ấy, cái điều mà cả hai cố tránh từ lâu lại hiện rõ nhất. Họ đã thương nhau. Không phải sự bốc đồng, không phải sự cô đơn nhất thời, mà là tình cảm thật. Một cơn gió mạnh làm cánh cửa khép hờ tự bật ra, gió thổi tắt ngọn nến. Căn phòng chỉ còn lại ánh sáng đèn pin nhạt mờ. Trong bóng tối, hai người nhìn nhau rõ hơn bao giờ hết. Rồi, thím Phương bất giác đưa tay lên chạm vào tay Nam. Không phải vô tình, không phải trượt qua, mà là một cái chạm thật sự, đầy run rẩy nhưng dứt khoát. Nam thím mệt với cảm xúc này quá. Nam siết nhẹ tay thím, hành động duy nhất dám làm trong ranh giới mỏng như sợi chỉ. Nếu thím mệt, còn ở đây, còn không đi đâu hết. Thím không rút tay lại, không chống cự, không từ chối. Chỉ khẽ nhắm mắt như thả mình theo cảm xúc đang cuộn trào. Giây phút đó, cả hai đều biết họ đã bước tới ngưỡng nguy hiểm nhất, nhưng đồng thời cũng là lúc tình cảm của họ chân thật nhất, mạnh nhất, không còn gì che giấu nữa. Một tiếng gọi bất ngờ từ ngoài ngõ vang lên. Phương ơi, ở nhà có ai không? Người ta báo có tin chồng em tuần sau về đó. Thím Phương giật mình, tay vội rút lại. Cả căn phòng như chết lặng. Tin chồng thím sắp về như một gáo nước lạnh dập tắt toàn bộ cơn sóng cảm xúc đang đạt đến đỉnh. Thím đứng bật dậy, lùi lại mấy bước, mặt tái đi. Nam, từ nay, đừng qua đây buổi tối nữa. Thím xin lỗi, thím sợ sẽ không dừng được. Nam đứng im, bàn tay vẫn còn ấm vì cái chạm khi nãy. Cậu nhìn thím ánh mắt đau nhưng hiểu. Con hiểu, nhưng thím nói thật cho con biết, chuyện hôm nay có phải chỉ mình con cảm thấy không? Thím Phương quay lưng, nhưng giọng nghẹn. Không, không phải chỉ mình con. Nam khẽ nhắm mắt, tim đau mà vẫn thấy ấm. Bởi vì cuối cùng, thím đã thừa nhận. Ngoài trời điện sáng trở lại. Trong nhà, ánh sáng trắng lạnh lẽo chiếu lên gương mặt hai người. Mọi thứ đã trở về bình thường. Chỉ có trái tim là không bao giờ trở lại như cũ nữa. Từ khi nghe tin chồng sắp về, thím Phương cố né tránh Nam bằng mọi cách. Không còn những cái nhìn dài, những buổi trò chuyện nhỏ trong bếp hay những lần chạm nhẹ mà tim đập loạn nhịp. Nhưng im lặng không làm mọi thứ biến mất. Nó chỉ khiến cả hai đau hơn. Nam nhiều đêm nằm không ngủ được. Cậu nhớ từng ánh mắt, từng cái nắm tay, từng lời thím Phương thừa nhận rằng không chỉ mình Nam rung động. Còn thím Phương, mỗi lần đứng trong bếp, nhìn chiếc tách nước Nam từng uống, nhìn chiếc áo cậu từng để quên, là trái tim lại mềm đi như muốn giã ra từng mảnh. Thường nhưng không dám. Nhớ nhưng phải chôn. Muốn nhưng quá nhiều nỗi sợ. Chồng thím Phương về sớm hơn dự kiến một ngày. Buổi sáng hôm ấy, Nam đi ngang nhìn thấy đôi giày đàn ông mới đặt trước cửa, tim cậu thắt lại. Bên trong nhà, tiếng nói chuyện ríu rít như một gia đình hạnh phúc đoàn tụ. Nam đứng chết lặng, rồi quay đi thật nhanh. Nhưng điều không ai ngờ là chồng thím Phương tinh ý hơn thím nghĩ. Anh thấy thím thường cầm điện thoại, mỉm cười vô thức. Thấy thím hay giật mình khi nghe tiếng Nam gọi. Thấy ánh mắt thím nhiều lúc lờ đãng, như đang cố nhớ một điều nên quên. Tối hôm đó, anh hỏi thẳng. Phương, dạo này em có chuyện gì giấu anh không? Thím Phương giật mình, đôi mắt thoáng sự hoảng sợ. Em làm gì có? Anh thấy em tránh thằng Nam, tự nhiên tránh một đứa nhỏ, không lạ à? Tim thím đập mạnh, mặt tái đi. Anh nói lung tung gì vậy, nó là cháu trong xóm. Nhưng chồng thím khoanh tay,
nhìn thím thật sâu. Phương, em nói anh nghe sự thật đi, đừng để anh tự điều tra. Câu nói ấy như một nhát dao. Một buổi chiều, Nam vừa ra đầu hẻm thì thấy ba người hàng xóm đang xì xầm. Hình như thím Phương với thằng Nam thân nhau quá. Thím vắng chồng mà dễ sinh chuyện. Nam đứng sau lưng họ, nghe rõ từng chữ. Người cậu nóng bừng lên. Một phần tức giận, một phần sợ hãi, một phần thương thím đến nghẹn cổ. Nam quay về, trong lòng rối như tơ vò. Cậu sợ thím Phương bị lời đồn làm tổn thương, sợ thím chịu áp lực, sợ chồng thím hiểu lầm. Ngày hôm sau, đúng như Nam lo ngại, chồng thím sang tìm Nam. Tiếng gõ cửa mạnh đến mức gần như đập. Nam mở cửa. Chồng thím Phương đứng đó, gương mặt căng cứng. Tôi hỏi cậu một câu, trả lời cho đàng hoàng. Nam nuốt khan, tay siết chặt. Dạ, anh hỏi đi. Giữa cậu và vợ tôi có chuyện gì không? Khoảnh khắc ấy, Nam như bị ném vào giữa cơn bão. Cậu muốn nói không, để mọi thứ êm đẹp. Nhưng ngực cậu đau điếng vì cảm xúc giữa họ thật sự tồn tại. Nam hít sâu. Anh, tụi em không làm gì sai. Nhưng tụi em có cảm xúc. Chồng thím đập tay xuống bàn. Cảm xúc? Nó là vợ người ta. Cậu còn nhỏ mà nghĩ bậy bạ gì vậy? Nam cúi đầu. Con biết, nhưng con không điều khiển được. Không để Nam nói hết, chồng thím đã đánh mạnh vào tủ, làm tấm ảnh gia đình rung lên. Tránh xa vợ tôi, nghe rõ chưa? Nếu không đừng trách. Anh bỏ đi, để lại Nam đứng đó, tim vừa tan nát vừa nghẹn ứ. Chiều tối, khi trời sẩm màu xám, thím Phương lặng lẽ sang nhà Nam. Thím đứng ngoài cửa rất lâu mới dám gõ. Nam mở cửa. Hai người nhìn nhau, cả hai đều mệt, đều sưng mắt, đều như vừa trải qua một trận chiến. Thím Phương nói, giọng run nghẹn. Nam, chuyện đến mức này, thím xin lỗi. Nam vội lắc đầu. Không phải lỗi thím, con thương thím thật mà. Thím Phương bật khóc. Vậy nên mới đau Nam à. Thím thương con, nhưng thím không thể phá nát gia đình mình. Cũng không thể để con bị người ta nói ra nói vào. Nam siết tay lại. Vậy tụi mình phải làm sao? Thím lau nước mắt, vừa khóc vừa cười đầy đau khổ. Phải dừng lại Nam. Từ hôm nay, thím không được gặp con nữa. Nếu không, cả con và thím đều sẽ không thoát nổi. Tim Nam như bị ai bóp nghẹn. Thím đừng nói vậy. Thím lắc đầu lùi lại. Thím biết mình yếu lòng. Chỉ cần nhìn con, thím sẽ không dừng được. Nên từ nay, Nam đừng gọi thím, đừng sang nhà thím, đừng nhìn thím lâu quá. Coi như chưa hề có gì hết. Nam cố giữ nước mắt nhưng không nổi. Con không làm được. Thím quay đi, bước chân run rẩy. Nam làm được. Vì đó là cách duy nhất để con không đau thêm nữa. Tạm biệt, Nam. Nam đứng nhìn bất lực hơn bao giờ hết. Không chạy theo. Không níu lại. Không nói thêm được câu nào. Chỉ biết nhìn bóng thím Phương khuất dần trong ánh đèn đường yếu ớt, nhỏ bé, mỏng manh và đau đến tột cùng. Họ thương nhau. Nhưng bi kịch của họ là không thể ở bên nhau. Sau đêm mọi chuyện vỡ lở, Nam và thím Phương không còn gặp lại nhau nữa. Không phải vì hết thương, mà vì cả hai đều hiểu, chỉ cần nhìn nhau một chút thôi, trái tim sẽ lại mềm ra, rồi họ sẽ lại trượt vào sự yếu lòng mà cả hai không thể kiểm soát. Vậy nên họ im lặng, họ tránh mặt, họ đi qua đời nhau như hai người dưng cố tỏ ra lạnh lùng, trong khi sâu bên trong lại là cả một cơn sóng ngầm cuộn trào. Những buổi sáng, Nam đi ngang qua cửa nhà thím, cậu đều cúi đầu bước thật nhanh, sợ chỉ một ánh mắt lỡ chạm cũng đủ khiến mọi cảm xúc dồn lên nghẹn cổ. Còn thím Phương, mỗi lần nghe tiếng dép quen thuộc ngoài ngõ, thím lại quay lưng, bước vào trong nắm lấy vạt áo cho đỡ run. Không phải vì thím ghét Nam, mà vì chỉ cần nhìn cậu thêm một giây, thím biết mình sẽ không thể kìm nổi lòng. Nhưng im lặng không làm trái tim yên lại. Càng tránh, nỗi nhớ càng kéo dài, càng lùi nỗi đau càng rõ hơn. Một buổi chiều trời đổ mưa lớn, gió quất vào mái hiên như muốn xé toạc không gian. Nam đang trú mưa thì thấy dáng thím Phương bước vội qua ngõ, tay ôm túi đồ, áo mưa bay phần phật trong gió. Không hiểu vì sao, Nam gọi nhỏ, giọng run như chính con tim cậu đang run, thím. Thím Phương khựng lại, mưa rơi xối xả khiến gương mặt thím hơi nhòe, nhưng Nam vẫn nhận ra đôi mắt thím đỏ hoe như vừa khóc rất lâu. Hai người đứng cách nhau chỉ vài bước, nhưng cảm giác như xa đến mức không thể với tới. Nam lên tiếng trước, giọng trầm xuống đầy kìm nén, thím dạo này khỏe không? Thím cố nở một nụ cười yếu ớt, còn con. Nam hít sâu, cậu không muốn nói,
nhưng lại không thể giấu, còn ổn, chỉ là đôi khi vẫn nhớ. Thím siết chặt bàn tay, cố giữ giọng không run, thím cũng vậy, Nam à, nhưng mình phải sống tiếp, phải mạnh mẽ mà bước qua. Nam nhìn thím rất lâu, như muốn thu hết hình ảnh cuối cùng ấy vào ký ức. Cậu biết mình thương thím thật lòng, thương từ những lần chạm nhẹ, những câu nói quan tâm, đến những buổi chiều cả hai chỉ nhìn nhau mà không dám nói ra điều gì. Nhưng cậu cũng hiểu kết thúc này là điều không thể tránh. Cậu nói khẽ, như trao lại tất cả những gì còn dang dở, còn chỉ mong thím hạnh phúc. Thím quay đi ngay lập tức, không dám nhìn Nam thêm một giây nào nữa. Bởi nếu nhìn, thím biết mình sẽ bật khóc như một đứa trẻ. Trước khi bước vào cơn mưa mịt mù, thím nói câu cuối, câu khép lại toàn bộ câu chuyện của họ. Nam, chúng ta thương nhau là đủ rồi, không nhất thiết phải ở bên nhau đâu con. Rồi thím bước đi, không quay lại, không hứa hẹn, không níu kéo, vì thím biết hứa gì cũng chỉ khiến nỗi đau dài thêm. Nam đứng đó, nhìn bóng lưng mỏng manh của thím hòa vào màn mưa xám. Cậu không chạy theo, không gọi lại, không níu một chút nào, bởi cậu hiểu, có những người mình chỉ có thể đứng nhìn họ rời đi, dù trái tim muốn giữ lại đến mức nào. Và trong khoảnh khắc thím Phương khuất dần sau màn mưa, Nam chợt hiểu một điều, có những người bước vào cuộc đời ta nhẹ nhàng như một làn gió, nhưng khi họ rời đi, ta mất cả một khoảng trời. Câu chuyện của Nam và thím Phương không có kết thúc trọn vẹn, nhưng lại có một vẻ đẹp rất riêng, vẻ đẹp của hai người thật lòng thương nhau, nhưng định mệnh không cho phép họ đi cùng nhau. Đau nhưng đẹp, ngắn ngủi nhưng sâu, đầy tiếc nuối nhưng cũng đầy trân trọng. Nếu câu chuyện này chạm vào trái tim bạn, nếu bạn từng yêu một người mà không thể ở cạnh họ, hãy để lại một bình luận, một lượt thích và đừng quên đăng ký kênh để nghe thêm những câu chuyện sâu sắc, cảm xúc và nhiều ý nghĩa hơn nữa. Chính sự ủng hộ của bạn là động lực để tôi tiếp tục kể những câu chuyện dành riêng cho những trái tim từng tổn thương. Cảm ơn bạn vì đã lắng nghe.